Cái topic ngày hôm nay của chị sẽ là mình đối đầu với cái đại dịch này như thế nào và mình hoán đổi nó để nó có thể trở thành một cái gọi là benefit cho mình. Và sau khi mình bước ra khỏi cái thảm họa thế giới này thì mình sẽ transform được cái bản thân của mình to the better version of you như thế nào và stay positive như thế nào. Hãy cùng nắm tay với chị Sa, chúng ta cùng nhau bước ra khỏi đại dịch thế giới này. Ok, nào let's do it. Hi everyone, welcome back to my channel. Hôm nay chị Sa muốn gửi đến mọi người một cái topic rất là hot in trend. Đó là Covid-19. Nhưng chị Sa sẽ không nói về cái cách mà phòng chống bệnh, tại chị Sa biết là mọi người ai cũng có kiến thức từ cơ bản cho đến chuyên sâu. Cho nên chị Sa xin gửi đến mọi người là cái mind của mình sẽ như thế nào để mà vượt qua được cái đại dịch. Thì cái đại dịch này nó xảy ra quá nhanh và nó phát tán quá khủng, ảnh hưởng đến cả toàn thế giới. Cái chuyện rất là bình thường thì con người của chúng ta mình hoang mang, mình react với một cái panic, đặc biệt là khi WHO mà thông báo về cái pandemic, tình hình mà khẩn cấp trên toàn thế giới thì mọi người react rất là panic, và ngay cả bản thân chị Sa cũng react panic in the beginning. Nhưng mà đến ngày hôm nay thì chị Sa đã không còn ở trong cái panic mood anymore, là tại vì chị Sa hiểu được một điều là cái dịch bệnh này nó có thể xảy ra với bản thân mình và có thể xảy ra với người thân của mình. Mình chỉ làm được những cái gì cơ bản là mình có thể giữ hygiene, mình có thể là tránh đi tiếp xúc với đám đông hoặc làm những cái điều mà mình cần phải làm. Nhưng nếu mà mình bị xâm nhập hoặc là gia đình mình, người thân mình bị xâm nhập, bạn bè mình bị xâm nhập, thì cái đó là giống như Việt Nam mình hay nói giỡn là ăn ở hoặc là chờ kêu ai nấy dạ. Thì chị Sa nghĩ là mình có ngồi mình lo biết cách mấy đi chăng nữa thì mình cũng không có thể nào mà tránh được. Thì đây là đại dịch, đây là thảm họa của thế giới. Nhưng nếu mọi người nhìn vào một cái khía cạnh khác, mình có thể lấy ra, mình hoán đổi nó, mình vận chuyển nó, thì mình sẽ thấy đây là thật ra là cái thời gian vàng cho mình. Tại vì trong cuộc sống của mình, trong cuộc đời của mình á, mình rất là ít khi nào có cơ hội để mà có một cái thời gian mà rảnh rỗi như bây giờ. Bây giờ là mình bị buộc vô thế phải có thời gian rảnh. Mình có thể chọn lựa ngồi đó stress, nghĩ về tương lai và stress không biết là tôi đóng cửa công ty của tôi thì bao nhiêu thất thoát, hoặc là có thể là tôi sẽ bị mất việc, hoặc là con mình không đi học bao nhiêu tháng nay, không biết đến lúc nó đi học lại thì như thế nào. Mình có rất là nhiều câu hỏi và hoang mang đang diễn ra trong cái đầu của mình. Nhưng mà mình làm được gì? Người nước ngoài ta hay nói là it is what it is. Mình không thể nào change được, mình không thể nào thay đổi nó được. Nó là như vậy, là như vậy. Thì bây giờ mình làm gì? Mình không against nó, mình không chống lại nó. Mình có thể chọn lựa against nó, chống lại nó. Hoặc mình chọn lựa là accept nó và make the best out of it. Thì như hồi đó chị Sa đi học Tony Robbins, ông nói một câu rất là hay và chị Sa lúc nào cũng nhớ và apply rất là nhiều trong cuộc sống của mình, là khi mà mình gặp một cái sự việc mà nó ngoài tầm kiểm soát của mình thì mình đừng chống lại nó nữa. Khi mà mình càng chống lại nó, mình chỉ làm cho bản thân mình bị down mood, rồi mình sẽ bị stress. Khi mà mình chống lại nó, mình dùng tất cả những cái lực của mình đó để mình chống lại nó, mà mình biết là mình sẽ không thắng được á, thì sao? Mình sẽ tự tiêu diệt bản thân mình. Thì khi mình không chống lại được nó thì mình làm gì? Mình vẫn phải sống với nó, thì mình hãy nắm tay nó và tango với nó và dance với nó. Khi đó mình sẽ nhìn nó với một cái khía cạnh khác, không để nó ám ảnh mình. Đó, mình phải sống với nó để mình biết cái mind của mình là phải set như thế nào để mà không để nó destroy mình. Thì để mà set cái mind, dưới đây chị Sa có 5 điều. Đây là cái lúc mà mình có rất là nhiều thời gian rảnh. Mình làm những cái gì mình không có thời gian làm, mình không có cơ hội làm từ hồi đó đến giờ. Ví dụ điển hình một cái là nâng cái hiểu biết, nâng cái kiến thức của mình lên, là
mình đọc sách nhiều hơn, coi những cái bài viết về motivation, hay là mình coi những cái YouTube mà nó làm cho mình nâng tầm cái kiến thức. Cái điều đó là điều thứ nhất. Tại vì khi mình đi làm, đầu óc mình không có cơ hội để mà gọi là absorb, để mà tiếp thu được những cái đó, thì cái lúc này là cái lúc mà chị Sa nghĩ là tốt nhất để cho mình làm việc đó. Và điều thứ hai là mình có thời gian để bonding với gia đình của mình, cha mẹ, con cái, vợ chồng, người thân của mình. Nếu mình sống trong một cái gia đình, mình sống chung với mọi người, mình chia sẻ nhiều hơn, mình dành thời gian ở nhà, mình cũng loại trừ cái việc đi ra ngoài, mình nói chuyện chia sẻ đó, để sau khi mình bước ra khỏi cái dịch bệnh này, đại dịch này, thì cái tình cảm gia đình của mình đó, nó sẽ được build stronger hơn bao giờ hết đó. Cái đó là cái điều thứ hai. Cái điều thứ ba là cái điều mà chị Sa thích lắm, là làm đẹp. Tại vì á, như là cái schedule của chị Sa rất là bận rộn. Bây giờ nói đơn giản thôi, bây giờ thí dụ nha, chị Sa muốn đi làm laser cho cái mặt, muốn hẹn bác sĩ, mở điện thoại ra coi lịch, chụp hình, travel, rồi con cái, tất cả những cái mà lịch của chị Sa không có thời gian để mà đi làm laser. Tại vì khi mình đi làm laser maximum 1 tiếng, nhưng mà sau đó mình về, mình cần phải có 5 đến 7 ngày để cho cái da mặt mình nó hồi sinh lại. Mình không được trang điểm, mình không được đi ra nắng, rồi làm sao mà có thể chụp hình, quay phim, hoặc là có thể đi travel được. Này là cái lúc mà chị Sa đi làm đẹp đó. Thì cái đó là cho chị Sa. Còn ví dụ như mọi người là cái làm đẹp của mọi người là có thể là làm về spa hoặc là gì đó, thì cái lúc này là cái lúc mà mình nên đi làm đẹp, để mà mình có một cái thời gian nghỉ dưỡng, không có cần phải là nghỉ làm hoặc là take leave on a work something like that. Điều thứ tư là mình phải lên một cái plan là mình phải làm gì để sau khi mình bước ra khỏi cái đại dịch này, mình không bị hoang mang khi mà mình bắt đầu công việc của mình lại. Thì mình lên một cái plan là ok, cái tài chính của mình như thế nào, công việc của mình phải làm như thế nào để mà có thể thu lại những cái thất thoát trong bao nhiêu tháng nay đó. Rồi những cái plan cho ngay cả năm tới luôn, cho năm 2021 luôn, là bởi vì sau khi mình ra khỏi cái đại dịch này, mình sẽ rất là bận rộn, cái mai của mình nó sẽ bị rối tung lên. Thì cái lúc này là cái lúc mình rảnh rỗi, mình phải tập trung vào mình làm cái plan đó, là một cái plan coi như là rất là details, để mà mình biết mình phải làm gì, và mình biết là mình phải chống chọi với cái sự mà thất thoát trong cái công việc của mình như thế nào. Đối với chị Sa, cái đó là một cái điểm khá là quan trọng, để nếu như mình không có muốn bị nhức đầu trong cái thời gian tới khi mà mình bước ra khỏi cái đại dịch này. Và điều thứ 5 đó là thời gian tốt cho mình để tạo nên những cái thói quen tốt. Điển hình, ăn kiêng. Bình thường á, mình đi làm, mình không có thời gian, mình chỉ ăn mình ăn bậy ngoài đường, hoặc là mình không có thời gian. Còn bây giờ ví dụ mình ở nhà, mình có nhiều thời gian rảnh rỗi hơn, mình không đi ra đường, thì mình phải ráng tập nấu những cái món ăn mà gọi là healthy. Tại vì khi mình đi làm á, đầu óc mình mệt mỏi, mình cũng muốn là pamper cái bản thân của mình, đúng không? Thì mình sẽ nói là ok, tôi làm cực quá, bây giờ không cho tôi ăn ngon chắc tôi chết á. Mình hay nói câu đó. Bây giờ mình ở nhà, mình rảnh rỗi nè, thì mình tập cho mình cái thói quen là tập nấu ăn những cái món mà không phải là sướng miệng, nhưng mà nó tốt cho bản thân của mình đi. Thì một tuần có thể mình làm 2 ngày để mà nấu những cái thức ăn nó healthy, nó giúp được cũng là tăng sức đề kháng cho mình để mình chống bệnh, rồi nó sẽ giúp cho mình được là người mình nó cũng khỏe hơn nữa. Rồi đến ăn kiêng, đúng không? Ví dụ mình mới ăn kiêng được có bình thường, ví dụ mình mới ăn kiêng được có 2 ngày 3 ngày đi, trời ơi, mình đang giữ ăn kiêng hay lắm nha, giỏi lắm nha. Cái xong cái một ngày đẹp trời, khoảng đường mình ăn kiêng được 2-3 ngày, cái một ngày đẹp trời, cái nhỏ bạn thân khuya tới tối nó gọi: ê, đi ăn chè không mày? Đi không? Đi chắc. Vừa được ăn ngọt, bữa giờ ăn kiêng thèm ngọt mà, đúng không? Vừa được ăn ngọt, vừa được ra ngồi tám nữa, rồi xong thế là ruin cái diet đó. Thì cái thời gian này là mình muốn là say yes với bạn mình, thì mình cũng suy nghĩ lại là thôi, mình cũng limit nó lại. Mình đi ra đường mình sợ là ham vui chút bị trúng dịch, đúng không? Thì mình cũng không đi ra được đó, nên nó sẽ dễ dàng hơn cho cái việc ăn kiêng của mình. Cái lúc mà mình ăn kiêng, mình muốn xuống ký á, thì mình thường là cái gì mà làm cho mình lên ký nhanh nhất? Rượu chè đó.
mà mình đang ăn kiêng, mình đang trong cái thời gian diet á, mà giờ tự nhiên tối bạn mình nó đang sồn sồn trong bar, thôi mình cũng đi ra luôn, ham vui mà đi ra theo chứ giờ sao giờ. Đó thì cũng lại là ruin cái diet của mình. Còn bây giờ bar bụng rồi cũng đóng cửa, cho nên là cái lúc này là cái lúc mà tốt nhất để cho mình không có những cái cám dỗ, để mình có thể là tập trung vào làm được mình achieve cái goal của mình ha. Và sau đó là exercise nha. Sau khi mà mình bước ra khỏi cái đại dịch này á, là rất là dễ mình sẽ lên 5 kg 10 kg. Tại sao? Những cái hoạt động của mình á, cũng bị limit lại, thì cái lượng burn energy của mình nó cũng thấp đi, thì nó làm cho mình dễ mập. Và mình ở nhà mình cũng ăn thế này thế kia đó, nếu mà mình không diet thì mình sẽ rất là dễ mập. Cho nên mình phải exercise nhiều hơn bình thường, để mà sau cái đại dịch corona này mình không bước ra như một con ma, mà mình phải bước ra là trời ơi, có một cái body là hotter than ever. Tiếp theo là thiền. Tại vì thiền nó tốt cho mình rất là tốt. Chị sẽ nhấn mạnh là rất là tốt cho mình. Tại vì nó sẽ trấn tĩnh được mình trong cái thời gian này, và mình sẽ build được một cái very strong mind from within, ok, để mà mình có thể chống chọi với những cái việc xảy ra trên thương trường. Sau khi mình bước ra cái đại dịch này, mình phải clean cái mess mà cái đại dịch này nó mang tới cho tất cả chúng ta. Thì mình phải cần có một cái mind, body and mind strong, ok. Thì đừng quên diet, exercise và ngồi thiền. Thì 5 điều trên của Chi Xà chỉ là đơn giản vậy thôi. Chi Xà cũng chỉ dựa trên những cái gì mà Chi Xà đang thực hiện để mà chia sẻ với mọi người. Còn nếu như mọi người có thêm những cái tips như thế nào nữa thì Chi Xà cũng mong là mọi người chia sẻ, comment ở dưới. Là Chi Xà cũng muốn học hỏi từ mọi người. Tại vì những cái điều này xảy ra với chúng ta nó rất là mới, nó rất là lạ, nó rất là nếu không muốn dùng từ khủng khiếp. Cho nên Chi Xà cũng muốn học hỏi với mọi người. Cái video clip này chỉ để chia sẻ với mọi người, và mong là mọi người cũng chia sẻ Chi Xà cái cách mà mọi người sống mỗi ngày như thế nào để mà đấu tranh, để mà vượt qua cái đại dịch này, ok. Chi Xà cũng chúc cho mọi người là sau cái đại dịch này bước ra mình phải transform bản thân của mình là hotter than ever, rồi mình sẽ là cái mind mình thật là sharp, có được một cái sức khỏe thật là dồi dào. Thank you for watching my video and I see you guys again very soon. Love you. Bye.